Hello mọi người, mình là Chris đây. Làm sao để model được như trên màn hình? Hôm nay mình có một trích lõ giúp modeling nhanh hơn. Với cái tiêu đề Modify Stack này, nếu ai đã sử dụng qua 3ds Max hay Blender chắc chắn đều sẽ biết. Maya cơ bản nó không có cái này. Khi mà mình gặp những trường hợp cần thiết thì mình mới dùng tới trích lõ này thôi. Và mình đã làm như thế nào? Trước tiên mình sẽ giải thích cơ bản về cơ chế hoạt động của nó trước cái đã. Để đơn giản nhất thì mình sẽ để một tấm len vào kho box này. Vào phần Windows bật cái node editor này lên, chọn cái plane và cái box, ấn cái nút này để cho nó hiện ra. Chỉ cần để ý cái node có cái mesh này nè, đừng có nhầm cái node group này nha. Rồi chọn nó, nhấn số 3 cho nó sổ ra, hoặc có thể nhấn nút ở đây để mình đặt tên lại cho nó dễ phân biệt ha. Một cái là modeling, một cái là smooth chẳng hạn. Ở đây mình chỉ cần kết nối nút out mesh và nút in mesh. Lúc này để nói cho dễ hiểu thì giống như mesh smooth này là con của mesh modeling, tức là khi mình điều chỉnh thằng modeling này thì thằng smooth nó sẽ đi theo, nhưng khi mình chỉnh thằng smooth thì nó sẽ không ảnh hưởng thằng cha này. Thấy nó khác biệt chưa? Bây giờ mình dùng lệnh smooth cho mesh con này nha. Khi mình tiếp tục extrude tấm len này thì thằng con này nó vẫn sẽ được extrude và vẫn giữ chế độ smooth. Thấy nó giống Modify Stack ở các phần mềm khác chưa? Nhưng mà để nói giống hoàn toàn thì không giống lắm đâu. Và mình chỉ dùng nó ở những mesh cần deform nhiều thôi. Cơ bản là vậy thôi, mình chuyển qua thực hành nha. Let's go! Mình sẽ ví dụ trước ở cái đèn này ha. Trường hợp cái đèn này cần phải xoắn và nó có nhiều chi tiết bên trong. Nếu mà xoắn lại thì rất khó modeling. Còn nếu để thẳng như vậy thì rất khó tưởng tượng để làm ra thành quả cuối cùng mà nhanh được. Vì vậy mình dùng trích này. Xong rồi mình chọn cái mesh con này để deform xoắn nó. Thế là sẽ úp xong. Mình về lại mesh con modeling tiếp, chỉnh thêm chi tiết cho cái đèn chẳng hạn, grease luôn. Mọi thứ hoạt động cực kỳ ổn. Nó khác với Instant nha, Instant không làm được điều này. Mình deform thì mesh nó đi theo luôn. Sau khi xong thì mình delete history ra được ha. Mình sẽ thêm một ví dụ nâng cao hơn nữa nha. Rồi nhân đôi hàng này ra, nhớ đặt tên lại để đỡ lú hen. Ví dụ như cái này đặt là Tile, cái còn lại là Tile Deform. Mở node editor lên, làm cái thao tác mà nãy giờ mình đã làm. Từ loại phần này mình dùng công cụ Lattice cho nó nhô lên một xíu. Xong tiếp tục bẻ cong đó. Tới đây mình về lại mesh Tile ban đầu để điều chỉnh. Extrude thêm cho nó phồng ra chẳng hạn. Hiện tại thì mình modeling không có nhìn rep gì hết nên là mình làm hòm để ví dụ thôi ha. Rồi hiện tại thì bề mặt của bánh xe này nó đang bị khựng khựng. Mình muốn shader nó chuyển mượt qua luôn thì cứ tản đều lưới ra. Vì video này chủ yếu là về trích lõ Modify Stack nên mình sẽ không hướng dẫn sửa lưới nha. Tùy vào nhu cầu làm game hay làm VFX thì sẽ có cách đi lưới khác nhau. Tùy vào trường hợp mà mọi người cứ chỉnh sửa nha. Mình có thể copy instant qua cho dễ nhìn hơn. Cứ điều chỉnh cho nó khít khít một chút. Ở mesh Tile này thì khi mình delete history cũng không ảnh hưởng gì nha. Đừng có delete history mesh deform mà được. Nếu mọi người yêu thích
và quan tâm những nội dung mà mình chia sẻ thì follow mình trên đó nữa nha. Và bây giờ thì bye bye.